Hôm nay thì bạn Hương Ly sẽ hướng dẫn mọi người cách làm slime. Đầu tiên nguyên liệu thì gồm có hồ dán, gì đây, gel cạo râu, dung dịch rơ miệng và một ít màu và nước nữa. Rồi đầu tiên thì chúng ta cho hồ vào này. Bạn Hương Ly bạn chẳng chịu thuyết trình thì mẹ phải thuyết trình cho nhỉ. Này đến quay mặt không? Rồi chúng ta sẽ cho hồ vào đây. Hôm nay thì Hương Ly sẽ làm hết một lọ hồ đúng không? Hai lọ hồ. Hai lọ hồ thì mình sẽ làm được bao nhiêu? Dạ cũng khá nhiều. Được đầy cái lọ đấy không? Hộp đấy không? Đó. Hơn nửa. Hơn nửa hộp. Và đây là hôm nay Hương Ly làm theo đơn đặt hàng của một người bạn ở lớp. Đấy, rồi con làm nhanh tay nha. Chúng ta sẽ cho hết 2 hộp hồ vào. Khoảng bao nhiêu phút thì mình sẽ làm xong? Cũng khoảng 1-2 phút thôi đấy. Ôi rồi chúng ta sẽ cho hết 2 lọ hồ vào. Xong cho cái gì tiếp theo? Nước. Cho nước luôn. Ha. Rồi làm sao con đo được cái lượng nước? Làm sao con đo được lượng nước cho vừa? Con áng hả? Rồi sau đây chúng ta sẽ cho nước. Rồi tiếp đến chúng ta sẽ khuấy thật đều. Mẹ ngồi đây là mẹ biết làm rồi. Rồi xong rồi chúng ta làm gì? Chúng ta cho một chút cái gel cạo râu à? Rồi gel cạo râu. Sao con lại cho ra đấy? Wow, trộn màu nó đẹp hơn. chúng ta sẽ là để ra đây để trộn màu. Ôi sao nhiều vậy con? Nơi này nó ít đó mẹ ơi. Rồi sau đó chúng ta cho màu lên trên ha. Xíu màu vậy thôi à? Xíu màu như thế cũng đủ. Đủ được màu rồi, màu hồng giống hôm qua con làm mà. Không, nó nhiều hơn mẹ. Ồ, công nhận cái màu này đậm ha. Trông nhìn như cái kem ăn vào mồm á. Mẹ ăn cái kem. Trông ngon quá, trông như kem tươi. Cho thêm nào. Vâng. Wow. Xong rồi chúng ta sẽ trộn cái dung dịch hồ phía dưới. Thêm một chút màu ha. Cái màu này là con mua ở đâu? Cái màu này bạn con đưa. Rồi. Mà sao đó, màu hơi nhạt hơn hôm qua đúng không? Màu Mà thơm quá. Thơm là do cái dung dịch gì mà thơm vậy? cái này là hương chanh này mẹ. Hương Lemon chanh. lime. Cứ đánh thế một lúc là nó thành à? Hay là phải cho dung dịch rửa miệng? Phải cho dung dịch rửa miệng nó ha. đông vào được. Con muốn màu đậm hơn một chút đúng không? Wow. Mẹ quay được 4 phút rồi. Dạ. Gần 5 phút rồi. Cái đi.
Nhìn ngon quá, tưởng là trộn bánh kem. Rất là ngon. Trộn đến khi nào? Cho đến khi nó không có mỏng tay quá, nếu mà nó hơi đặc thì phải cho thêm nước. Rồi bây giờ thì chúng ta cho dung dịch rửa miệng hết một lọ đấy. Không, 10 giọt thôi mẹ. 10 giọt. Rồi, như là một cái phản ứng hóa học ấy nhỉ. Đấy, chỉ cần mấy cái giọt dung dịch rửa miệng thôi mà nó lại thành được một cái chất rất là dẻo. Wow, bắt đầu nó dẻo rồi. Wow, nhìn yêu quá. Bắt đầu nó dẻo như kiểu kéo ha. Có phải loãng không con? Không. Mình cứ đánh như vậy à? Rồi lúc mẹ nhìn thấy nó có dính nữa đâu, mà lúc con đánh vào tay nó không có dính nữa, mà đây là vẫn đang dính. Vâng. Hôm nào thứ 7 con làm live nhá, tối thứ 6 con làm live luôn nhá. Nhưng mà chắc gì có mấy đứa nữa đặt đâu. Làm live stream. Biết đâu đấy, mỗi một ngày bây giờ các bạn đặt hàng con có một hộp thôi, mà sau này con thi học kỳ xong con rảnh thì con sẽ đặt hàng, con làm cả một cái chậu to giống như chị anh Thương Nguyễn. Tiền đâu? Thương Nguyễn, mẹ cho con vay tiền đầu tư rồi con sẽ làm một chậu thật to rồi con sẽ kinh doanh nhá. Wow, như thế này là xong ha? Chưa, còn nhào nữa. Vậy thì nó nhão quá. Nhão không? Wow, tuyệt vời ha. Vậy thì thế là tạo thành một cái slime mà các bạn rất là thích, đúng không? Gần 10 phút rồi đấy. Nó, cái việc mà chúng ta nhào nhào như này để cho nó đỡ dính à? Vậy thì khi mà các con làm cái này thì các con, tại sao các con lại thích cái này? Thấy nó bẩn bẩn mà, nhầy nhầy bẩn bẩn mà sao con vẫn thích này? Cho nó giả chết. Khi mà sờ vào thì nó rất là mềm đúng không? Cảm giác như là một cái vật gì đấy sờ nó thích nhão nhão trông kinh lắm ha. Nhưng mà trẻ con thì lại rất là thích. Thực ra làm lúc mẹ cũng thích mà. Để con cũng bảo mẹ là sờ vào đi cho nó xả stress. Vì nó là một cái, thực ra slime này nó có nguồn gốc từ đâu con? Con không biết. Không biết à? Làm sao con biết làm? Thế nên là Tại sao bọn con lại thích cái này? Nhiều bạn rất là thích. Nó có trong câu chuyện cổ tích hay là làm sao? không có.
Slam viết như nào con? S-L-I-M-E. Y ngắn á? Giống như ghi chữ, giống như ghi Y ngắn hay y dài? giống như ghi chữ tranh xanh của Việt Nam á, là lime á, nhưng mà Làm thêm thêm chữ N. chữ S ở đầu. Sờ vào nó nhì kinh quá. Bàn tay. Nhưng mà một lúc nữa thì khi nó khô thì nó sẽ không còn dính nữa đúng không? Con mang cái hộp này lên xem. Đây cho đầy kim tuyến. Đây là một cái sản phẩm mà Hương Ly đã làm. Đấy, rất là đẹp, mà sờ rất là dễ, rất là thích. Cũng lại là mình cảm thấy mình cũng rất là thích luôn, bởi vì nó rất là cảm giác sờ và mình thấy đúng là như cái thạch ấy, rất là thích, mà nó lại không dính vào tay. Nó rất là giống cái thạch nhưng mà lại không hề dính vào tay, mà cảm giác đúng là như là sạt sờ chết. Mình cảm thấy rất là thú vị khi mà được sờ vào những cái slime như này, mà bạn ấy còn cho kim tuyến nữa. Và đây là một cái cục slime mà bạn làm để mang đi lớp, bán cho các bạn trên lớp. Thực ra là rất là cầu kỳ đúng không? Màu này đẹp hơn màu kia một xíu. Màu nào ạ? Màu này đậm hơn. Vâng. Đây là sản phẩm slime. Còn khi nào mà các